Khi khai quật vào trung tâm huyệt mộ của vị thần Thành Hoàng, các nhà khảo cổ học đã thấy kim tĩnh với phần nắp đậy bằng hợp chất được tạo thành hình vòm trên lớp cát trong huyệt mộ. Dưới vòm cung này, người xưa đổ lớp cát vàng sạch bao trùm lên toàn bộ quan tài và lòng kim tĩnh. Sau khi mở phần nắp, quan tài lộ ra với phần quách mỏng bằng gỗ bao bọc xung quanh, dạng trong quan ngoài quách. Khi làm sạch, lòng quan tài lộ ra, các nhà khảo cổ đã thấy được phần di cốt của thần Thành Hoàng, được tán nằm ngửa với dấu vết của quần áo mặc trên thân, còn tóc phần đầu đặt trên một chiếc lược đồi mồi, gối lên một lớp vải đã bị mục vụn. Dưới chân của vị thần Thành Hoàng là một bộ phẩm phục quan lại được làm bằng sa đen, nhũ hoa văn dạng rồng mây, đáy quan tài lót một lớp chiếu. Như vậy, một ngôi mộ cổ của vị thần Thành Hoàng đã được các nhà khảo cổ khai quật và nghiên cứu. Xin chào tất cả quý vị. Chúc cho tất cả quý vị có một tuần mới có nhiều sức khỏe và bình an cùng với người thân và gia đình. Thưa quý vị, ông bà xưa của chúng ta thường hay nói rằng đất có thổ công, sông có hà bá, cũng như đại đa số làng xã trên đất nước Việt Nam đều có đền thờ thần Thành Hoàng làng. Trong quan niệm của dân gian, thần Thành Hoàng là vị thần cai quản, che chở, định đoạt phúc hòa của một cộng đồng người sống trong chính làng xã mà vị thần Thành Hoàng cai quản. Thần Thành Hoàng được các triều đại vua chúa phong kiến, phong là những vị thần. Đại đa số thần Thành Hoàng là người có thật, có tên tuổi rõ ràng, có công trạng với triều đình, làm được những điều ích nước lợi dân. Sau khi mất, được nhân dân tôn thờ và được triều đình sắc phong. Hoặc là những người lúc sanh tiền có công khẩn đất lập làng, là những vị anh hùng của làng xã, sau khi mất cũng được phong làm thần Thành Hoàng làng. Và ngày hôm nay trở lại với chương trình, chúng ta sẽ tìm về một khu mộ cổ rất đặc biệt của vùng đất Thủ Thiêm ở Sài Gòn. Đó chính là lăng mộ của vị thần Thành Hoàng bổn cảnh làng An Khánh. Xưa kia, lăng mộ này nằm trong khuôn viên của ngôi đình cổ An Khánh tại Thủ Thiêm. Nhưng hiện tại, khu lăng mộ cổ của vị thần Thành Hoàng đã được di dời về khu mộ cổ Gò Quéo kể từ năm 2014. Như tất cả chúng ta đều biết rằng, đình thần vốn là nơi rất linh thiêng trong tâm thức và tín ngưỡng của người Việt. Và càng quý giá hơn khi mà ngôi đình cổ An Khánh có tuổi đời khoảng 300 năm, còn có cả khu lăng mộ của vị thần Hoàng bổn cảnh được thờ trong đình. Đây là dạng đình thần quý hiếm bậc nhất ở Việt Nam. Nhưng đó chỉ là câu chuyện của quá khứ. Quý vị hãy nhìn theo hướng tay của tôi đang chỉ. Bên dưới chính là ngôi đình lợp ngói đỏ vừa khánh thành vào ngày 30 tháng 4 của năm nay. Đó chính là ngôi đình An Khánh của vùng đất Thủ Thiêm. Ngôi đình này được phục dựng trên nền cũ của ngôi đình An Khánh cổ khi xưa. Và bên trong ngôi đình mới cũng có lưu giữ một vài hiện vật của ngôi đình cổ An Khánh. Như vậy, tuổi đời của ngôi đình bề thế này chỉ được vài tháng tuổi, và là ngôi đình được phục dựng lại. Trở lại với lịch sử của ngôi đình cổ An Khánh và khu lăng mộ của vị thần Thành Hoàng. Đình thần An Khánh được khai lập trong khoảng thời gian từ năm 1679 đến năm 1725. Như vậy, lịch sử của đình cổ An Khánh khoảng 300 năm và gắn liền với lịch sử của Sài Gòn xưa. Cách đình thần An Khánh khoảng 300 mét chính là bến đò Thủ Thiêm xưa. Cũng xin nói thêm về bến đò Thủ Thiêm. Người ta không rõ chính xác là bến đò Thủ Thiêm sau này là bến phà Thủ Thiêm xuất hiện vào thời điểm nào, chỉ biết nó đã đi vào những vần thơ hết sức quen thuộc của một Sài Gòn xưa như thế này. Tôi xin trích đọc 4 câu thơ có ghi lại
hình ảnh của bến đò Thủ Thiêm. Sài Gòn có bến Chương Dương, có dinh độc lập, có đường tự do, phường chợ quán, khóm cầu kho, bến xe Lục Tỉnh, con đò Thủ Thiêm. Vùng đất xung quanh bến đò Thủ Thiêm cũng là khu vực sinh sống đông đúc của người Việt, với hoạt động cảng thị cổ của xóm Tàu Ô. Phía bên kia của cảng Bến Nghé xưa, vùng đất này cũng được giám thành Trần Văn Học vẽ trong bản địa đồ Thành Gia Định vào năm 1815. Trên khu vực của khu đô thị mới Thủ Thiêm ngày nay, trước đây thì có 3 ngôi đình cổ, đó chính là các đình Thủ Thiêm, An Khánh và An Lợi Đông. Trong đó thì đình Thủ Thiêm đã bị san bằng khi mà thực dân Pháp đánh chiếm Nam Kỳ. Còn đình An Khánh được xem là biểu tượng của vùng đất Thủ Thiêm. Theo dòng lịch sử, vào khoảng cuối thế kỷ 17, khi mà những lưu dân từ ngoài Trung, ngoài Bắc vào đất Gia Định lập nghiệp, họ đã mang theo nét văn hóa đặc trưng của người Việt, trong đó có văn hóa và kiến trúc của ngôi đình làng. Tổng diện tích đình thần An Khánh xưa là khoảng 787 m², kiến trúc có từ đời Nguyễn, rất là tao nhã. Đình thần An Khánh thờ thành hoàng là Hà Quảng Thống Sư, một vị tướng dũng mãnh của người Việt xưa. Vào năm 1852, triều đình nhà Nguyễn có sắc phong cho thần hoàng là Quảng Hậu Chánh Trực Hữu Thiện Đôn Trung để nhân dân thờ phụng. Ngoài ra, trong đình thần An Khánh xưa còn lưu giữ một mảnh lụa do vua Tự Đức sắc phong vào năm 1832, có nội dung là: Bình Dương huyện, Gia Định tỉnh, Tân Bình phủ, Bình Trị tổng, An Lợi xã, Trần Thống quân, Hà Quảng Thống sư, danh lộc trị thủy bộ chi thần, tước sắc thần hoàng bổn cảnh. Có nghĩa vị thần họ Trần, thống soái đạo quân Hà Quảng, chỉ huy cơ doanh lộc tri thủy bộ xã An Lợi, tổng Bình Trị Trung, huyện Bình Dương, phủ Gia Định, được vua ban cho tước vị thần hoàng bổn cảnh. Như vậy thì ngôi đình cổ khoảng 300 năm đã vô cùng quý hiếm ở bên kia của bờ sông Sài Gòn. Lại càng quý hiếm hơn khi mà có thêm khu vực lăng mộ thần với phần mộ của thần hoàng làng Trần Thống quân. Rất hiếm đình làng trong Nam, ngoài Bắc còn có cả lăng mộ của thần hoàng, giống như là ngôi đình cổ An Khánh của vùng đất Thủ Thiêm. Vào năm 2014, để phục vụ công tác giải phóng mặt bằng, xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm, toàn bộ kiến trúc đình thần An Khánh và lăng mộ của thần hoàng nói trên đã được giải tỏa. Điều đó đồng nghĩa là kiến trúc đình thần và hình thức tín ngưỡng sinh hoạt cộng đồng ở đình làng An Khánh đã bị xóa sổ. May mắn thay là chính quyền thành phố khi đó đã cấp kinh phí cho việc phục dựng lại kiến trúc lăng thần hoàng làng An Khánh tại khu vực mộ cổ Gò Quéo ở phường Bình Trưng Đông, quận 2, nhằm đáp ứng nguyện vọng của nhân dân trong vùng, cũng như bảo tồn loại hình di sản kiến trúc mộ táng đặc trưng của đất phương Nam. Xin chào tất cả quý vị. Để tiếp nối câu chuyện thì hiện tại thì tôi đã có mặt tại mộ cổ Gò Quéo, và bây giờ tôi sẽ bước vào khu lăng mộ của thần hoàng. Đây là một khu lăng mộ đã được khai quật và đưa về Gò Quéo để phục dựng trở lại. Theo các tài liệu khảo cổ học ghi chép lại, vào tháng 4 năm 2014, Trung tâm Bảo tồn Di tích Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Bảo tàng Lịch sử và khoa giải phẫu của Trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh khai quật lăng thần hoàng làng An Khánh trong khuôn viên của đình thần An Khánh. Trước khi khai quật, vị trí của lăng
nằm cách bến phà Thủ Thiêm cũ khoảng là 150 m. Hiện trạng ngôi mộ trước khi khai quật có mặt bằng tổng thể theo hình dạng hình chữ nhật, có kích thước rộng 7,2 m, dài 8,7 m, bao gồm các bộ phận kiến trúc, bình phong tiền, cửa mộ, hệ thống tường thành, trụ biểu, trụ sen, nhang án, bệ thờ, nấm mộ và bình phong hậu. Giống với kiểu kiến trúc lăng mộ của các vị danh thần khác ở xứ Nam Bộ vào đầu thế kỷ 19. Khi khai quật ở trung tâm nấm mộ của lăng mộ thần Thành Hoàng, các nhà khảo cổ học thấy kim tĩnh với phần nắp đậy được đổ bằng hợp chất tạo thành hình vòm trên lớp cát trong huyệt mộ. Dưới vòm cung này, người xưa đổ lớp cát vàng sạch bao trùm lên toàn bộ quan tài và lòng kim tĩnh. Sau khi mở phần nắp, quan tài lộ ra với phần quách mỏng bằng gỗ bao bọc xung quanh, dạng trong quan ngoài quách. Lòng quan tài bị cát vàng trôi vào thông qua các mắt bị mục của thân cây tạo thành lỗ hổng ở hai đầu. Khi làm sạch, lòng quan lộ ra phần di cốt được an táng nằm ngửa, có dấu vết của quần áo mặc trên thân, còn tóc, phần đầu được đặt trên một chiếc lược đồi mồi và gối trên một lớp vải đã bị mục vụn. Dưới chân đặt một áo quan lại, hay còn gọi là phẩm phục, bằng sa đen nhũ hoa văn dạng rồng mây. Đáy quan tài có một lớp chiếu. Bên cạnh chiếc lược đồi mồi, bộ phẩm phục kê ở dưới chân được tìm thấy. Ở vị trí cổ và khu vực trung tâm phần bụng của người nằm dưới mộ, tìm được tổng cộng 45 cúc áo bằng kim loại, mạ vàng và đồng, và đá mã não cùng với nhẫn vàng. Theo kết quả giám định giải phẫu di cốt của các nhà khoa học và các nhà khảo cổ học đã kết luận rằng người nằm dưới mộ là nam giới, cao khoảng 1,6 m, thọ khoảng 50 cho đến 55 tuổi. Căn cứ kết cấu kiến trúc lăng thần với nấm mộ dạng liếp hình chữ nhật giật cấp, xuất hiện nhân tố giường mộ ở phần đáy huyệt có cấu tạo như đã từng gặp trong một số ngôi mộ cổ đã được khai quật ở Sài Gòn. Và bộ quần áo thuộc loại phẩm phục quan lại có chức vụ cao. Các nhà khảo cổ học đã nhận định rằng đây là một người đàn ông người Việt có địa vị cao trong xã hội đương thời, và ông đã mất vào khoảng nửa đầu thế kỷ 19. Do lăng mộ thần không có văn bia nên thông tin về tên tuổi, quê quán và chức tước của người nằm dưới mộ cũng không được ghi chép nhiều. Các bậc cao niên trong vùng giữ việc thờ phụng đình thần và lăng thần chỉ biết rằng ngay từ lúc họ sinh ra đã biết đến ngôi đình cổ An Khánh có từ trước đó rất lâu đời, và người nằm dưới mộ được tiền nhân truyền lại là một ông tướng họ Trần, có rất nhiều công lao trong việc khai quang, lập ấp, bảo vệ dân sinh, trấn giữ và thúc đẩy hoạt động giao thương cảng thị ở Thủ Thiêm. Vị tướng đó sau khi chết được nhân dân nhiều đời tôn làm thần hoàng làng An Khánh. Ngoài ra, các nhà khoa học cũng có thêm nhận định cũng có thể người được tôn làm thần Thành Hoàng làng là một vị tướng quân của triều đình nhà Nguyễn, giữ nhiệm vụ khai khẩn lập ấp, trấn giữ đồn lũy và xưởng tàu của các chúa Nguyễn dọc phía tả sông Bến Nghé với đồn lũy Cá Trê đã được nhiều nguồn sử liệu trước đây nhắc tới. Như vậy, chuyện về Sài Gòn xưa với mái đình cổ kính Riêu Phong bên kia sông Sài Gòn và lăng mộ của thần Hoàng ngày nay đã đi vào dĩ vãng, và đó là một thời của quá khứ. Ngày nay, mộ của thần Hoàng làng An Khánh vẫn còn đang tá túc ở khu mộ cổ Gò Quéo. Nếu như mà quý vị thích hoài cổ, có thể ghé thăm để nhớ về một thời vàng son của lớp người khai quang lập ấp ở xứ Gia Định. Đến đây, tôi xin phép được tạm dừng video này. Cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình. Quý vị có thể để lại bình luận ở bên dưới video và đóng góp cho chương trình bằng cách đăng ký kênh, like và share video này. Xin cảm ơn tất cả quý vị một lần nữa và xin hẹn gặp lại ở một chương trình tiếp theo.